Xin chào quý vị và các bạn. Hôm nay hai anh em mình sẽ làm một cái món ăn dân dã nhất, và cái món đó là lòng thối chu vắt giới. Đấy, gồm có nguyên liệu, gồm có phần chính nó là lòng thối chu vắt giới, dưa chua, rồi khóm, rồi cà chua, rồi hành ngò thì là hành ngò các kiểu đúng không? Sả và giấm. Ồ, cho giấm đã quá. Riêng cái món lòng thối này ấy, thì các bạn phải làm như sau. Bây giờ mình sẽ triển khai đi làm lòng trước ha. Mình sẽ bỏ đây, cho ít muối, các bạn nhớ nhé, phải bóp muối nhé, bóp muối đến 2 đến 3 lần nhưng mà thôi, và bóp thật mạnh, bóp lâu. Bóp kỹ kỹ mà ăn thối quắc luôn nha anh. Trong cái này yên tâm đi. Mới đầu lòng thối chu vắt giới này luôn luôn là phải được sự vệ sinh rất là sạch sẽ, không phải là bóp. Mới đầu là bóp muối trước đúng không? Đúng rồi, bóp muối trước, bóp nhừ đi. Ok. Rồi mình sẽ vặn nước rửa sạch cái này đi. Có chỗ rửa đã quá ha. Đấy, rồi sẽ vớt ra. Vớt này rồi. Và điều quan trọng nữa đây nhé các bạn, là phải lộn nó ra rồi vệ sinh bên trong, nó cái mỡ nó dính bẩn. Đây là cái này là cái mé trong của cái ruột nhé. Bây giờ cái phần này là phần ruột gì anh? Phần này là phần khấu linh của con heo á, của chu vắt giới á. Này heo trẻ đúng không hay là heo già? Vừa hả? Chu vắt giới này thì tùy mình mua, tùy hôm. Có hôm thì mua được cái lòng của chu vắt giới nó ngon hơn là heo già. Này càng già càng ngon hả? Càng già càng ngon. Cua đảo rồi. Này mà làm mà còn thối là ăn đã lắm nè. Mùi nó thum nó ngon. Đúng dân chơi đó. Phải dân mà. Vậy người ta mới gọi là lòng thối chu vắt giới, chứ còn nếu như không thì người ta đâu có gọi làm gì. Phải dân chơi nữa là ăn vậy đúng không? Dân chơi ấy. Mà dân thường đâu dám ăn đâu. Dân biết ăn. Chỉ có dân thích ăn thì nấu thôi, mới hay ăn những cái món mà đặc trưng nhất. Thích ăn thì nấu. Thế mà chỉ có dân thích ăn thì nấu thôi. Đó, lặn này nè các bạn. Đó. Sẽ vệ sinh những cái phần bẩn dính ở trong cái phần trong của con heo nhé các bạn. Sạch sẽ ha. Sẽ cho thêm ít muối vào, bóp lên đây, sạch sẽ này. Các bạn nên nhớ nhá, bóp càng nhiều càng tốt, bóp càng nhiều thì cái lòng ăn càng giòn nhá. Nếu mà mình mà bóp ít mà cái lòng nó ăn sẽ không được giòn. Bóp càng nhiều ăn càng giòn. Đúng rồi, bóp càng nhiều ăn càng giòn. Nói chung là vậy đó. Đó, bây giờ mình đã rửa sạch rồi cái phần trong rồi nhé. Cái phần trong này mình đã rửa sạch sẽ này các bạn. Rồi. Đó, các bạn nhìn thấy không? Rất là trắng và thơm. Đã bắt đầu nó chuyển sang mùi thơm rồi đấy các bạn. Từ mùi thối mà chuyển sang mùi thơm mới sợ chứ. Hay thiệt. Bớt chút muối mà bớt có chút muối mà từ mùi thối chuyển mùi thơm.
Đó, còn bây giờ mình sẽ lộn nó ra, giật nó ra này, lộn nó trong này. Bây giờ mình sẽ lộn cái chính quy ra nhé. Chính quy, là lộn ra lúc bình thường đó đúng không? Bình thường đó đúng không? Lộn ngược ra chứ không bình thường, bất bình. Hay ha. Ồ. Thì đây là hai anh em mình là chỉ có thích ăn thôi. Ăn thì lấu. Rồi cái này bây giờ mình sẽ đổ cái nước này đi. Đây, bỏ cái nước này đi. Và mình sẽ cho vào đây một ít dầu ăn. Dầu ăn. Ồ, quan trọng nè các bạn. Đây là cái khâu khử mùi rất là quan trọng nhé các bạn. Một chút dầu ăn. Rồi. Thêm một chút muối. Dầu ăn, muối, các bạn nhớ nha. Rồi mình sẽ cho một ít giấm. Một chút giấm. Ồ, xíu giấm. Hay quá nơi. Để tiếp theo mình sẽ bỏ giấm nhé. Vậy là có giấm, muối, dầu ăn đó. Dầu ăn. Để mình tẩy cái mùi đi nhé các bạn. Và mình sẽ bóp lên. Sạch sẽ. Bếp bạn bóp trong khoảng bóp mà càng đều tay thì càng nhiều thì càng tốt. Không có quy định, còn ai mà làm 4 bóp thì cũng tùy thôi. Thúi đáng chịu đúng không? Thúi đáng chịu. Không, cái cách làm của mình đây đảm bảo với các bạn làm theo cách này của mình sẽ không bao giờ có mùi thối nha các bạn. Nó sẽ tạo ra được cái vị thơm ngon nhé các bạn. Bây giờ mình rửa sạch đi nhé. Ok. Rồi, bắt đầu mình rửa sạch đi này. Rồi, mình cho ra rổ này. Rồi, xong. Mình sẽ đun nước sôi. Đun nước sôi. Và mình sẽ đập gừng xả đập xả ra. Mình thả vô. Khoảng 3 cây hả anh? 2 đến 3 cây thôi. Bỏ xả vô này các bạn. Và nước sôi rồi mình trộn lòng hả anh? Đúng rồi. Mình cái thứ nhất là nước sôi lên mình trộn vào để cho mình cái thứ nhất mình dễ thái, hai nữa là cho cái xả vào để khử bớt cái mùi thối đi. Sạch sẽ một lần nữa. Bây giờ bước kế tiếp mình sẽ đổ một chút cái nước mà mình nấu với lại xả nhé. Đổ ở đây để mình trần lên để cho nó khử mùi nha các bạn. Đổ vô luôn. Đổ vô. Ồ, nhìn đã quá. Nhìn là thấy thơm rồi đó. Rồi mình sẽ đem mình bóp và mình rửa sạch lại. Rửa thêm một lần nữa các bạn. Rửa thêm một lần nữa nha các bạn. Các bạn nên nhớ nhé. Nếu như làm những cái bước quy trình theo cái bước quy trình như của mình làm này này, từ thối, đang từ thối mà chuyển sang thơm nó mới là đáng nể nhé các bạn. Còn nếu mà làm không đúng quy trình ấy, nó sẽ là từ thối vẫn giữ nguyên từ thối luôn. Giờ mình rửa lại đi, mình rửa lại nước này cho nó sạch nha các bạn. Rồi, xong. Đây nha các bạn. Bây giờ đã xong. Mình sẽ bỏ vào mình luộc sơ lên. Luộc sơ lên để cho mình dễ thái. Đó, mình bỏ vô cái nước luộc xả hồi nãy đúng không? Đúng rồi. Mình sẽ bỏ vô cái nước luộc xả với lại. Thơm. Công nhận. Hơi sôi lên thôi. Để hơi sôi lên rồi mình
Hết ngay mùi thúi rồi các bạn. Làm gì còn mùi thối nữa đâu. Nó sẽ sạch sẽ. Đang từ thối mà chuyển sang thơm nhé các bạn. Đó, bây giờ đang từ thối là đã chuyển sang thơm rồi. Bây giờ thôi, mình đã luộc sơ rồi, đã sẽ thái rồi, mình sẽ vớt ra. Vớt ra để nguội một chút xíu rồi mình sẽ thái. Cái này mình chỉ luộc sơ thôi nhé các bạn. Luộc để cho cái lòng nó săn là dễ thái thôi. Nó đẹp hơn cái lúc mà nó chưa săn á, đúng không? Nó sẽ đẹp hơn lúc chưa săn. Cũng thì mình như não á. Và bây giờ mình sẽ thái nặng ra. Ồ, tươm nước ra đã quá. Văng xuống nước rồi. Miếng vừa ăn ha. Nhỏ vừa ăn thôi, chứ đừng có thái lớn quá nha các bạn. Các bạn nhớ những cái bước mà mình khử mùi nha. Có thể tua đi tua lại coi cũng được. Mình sẽ phi hành trước. Bước theo mình thái dưa này bạn. Dưa này mình lựa chỗ ngon này các bạn. Người ta muối ngon. Mình sẽ phi hành thơm lên. Thơm quá. Giờ mình sẽ bỏ dưa vào xào trước. Bỏ dưa vào trước. Rồi thành phi thơm xong mình bỏ dưa vô xào trước. Bởi vì tại sao phải bỏ cái dưa này xào trước? Bởi vì để cho nó ngấm dầu nhé các bạn, để cho nó mềm dưa. Mình muốn giữ được cho cái miếng cà chua nó còn nguyên vẹn, nên mình sẽ không cho cà chua vô trước. Mình sẽ đảo đều lên một lượt nữa. Rồi bây giờ mình sẽ đổ lòng thối chú bắt dưới vô, đảo đều lên. Rồi bây giờ mình sẽ cho thêm một chút muối nha các bạn. Chút thôi nhé, bởi vì dưa thường thường cũng đã mặn rồi. Một chút bột ngọt. Chút bột ngọt. Rồi một chút ớt. Ớt thái nhỏ nữa các bạn. Ai ăn cay thì cho nhiều ớt, còn ai mà ăn cay thì cho vừa phải thôi. Thái một ít ớt bỏ vô. Ai ăn cay ăn 10 cái cũng được. Rồi. Giờ mình đảo đều đây, nó thấm muối, thấm bột ngọt. Thơm. Bây giờ đã bốc mùi. Thơm rồi bạn. Thơm. Hết thối rồi. Nó sẽ không giống như lúc ban đầu. Lúc ban đầu nó rất là thối. Bây giờ đã bốc mùi thơm rồi các bạn. Khỏi nghĩ. Nhức nách không à? Nhức nách. Chắc sợ còn hơn nhức nách. Hèn gì em thấy nách hơi giật giật rồi. Giật giật hả? Thơm ngon nhức nách. Và nó sẽ hơn nhức nách. Đó, các bạn thấy chưa? Bây giờ mình mới cho khóm. Thơm thiệt. Công nhận bạn, thiệt á.
Mình không phải mình tự khen nữa bạn. Có sao mình nói vậy chứ khen cái nhưng mình đảm bảo với các bạn là các món ăn này nó sẽ rất là phổ biến, quá phổ biến luôn, mà quá đơn giản, nó quá rẻ luôn. Bây giờ mình sẽ bỏ tiếp Cà chua. cà chua. Ồ, cà chua đỏ lơm luôn các bạn. Rồi đã. Cà chua này đừng có chín quá, vừa phải thôi. Tại sao anh phải bỏ sau? Đó, bỏ sau là để cho cái miếng cà chua nó được giữ nguyên. Phải thái bự này đúng không? Thái bự ra một chút để cho nó Ăn nó đã. Tại anh em mình thích vậy các bạn. Còn tùy bạn muốn thái sao thì thái tùy các bạn. Tùy các bạn. Đây là món ăn anh em mình nấu để ăn mà. Và cũng để chia sẻ cho các bạn thấy. Cái này thái nhỏ nhé các bạn, thái càng nhỏ càng tốt, chứ đừng có thái to quá. Thái to quá thì nó không quyện được vào mấy nòng mấy này em. Thái nhuyễn ra. Rồi, bắt đầu mình sẽ rắc lên. Chín rồi đấy các bạn. Ngồi ăn dưới gốc cây xoài này đã. Nó mát lắm, máy lạnh tự nhiên. Trình bày như nhà hàng luôn. Trình bày như nhà hàng. Nhà hàng thích ăn thì nấu. Like và chia sẻ những điều mà các bạn cảm nhận về video nha các bạn. Và hai nữa, các bạn hãy trích cho anh em mình một phát bằng cách đăng ký kênh và like và chia sẻ để tạo thêm động lực cho anh em mình giới thiệu với quý vị và các bạn những món ăn lần sau nữa. Rồi hẹn gặp lại các bạn trong video sắp tới nha. Rồi, cảm ơn các bạn nhiều.